Hay chào bạn đã quay lại với channel của mình. Ok, quay lại với game Auto Chef Bobby nha. Ok. Hai Fortune Teller đi Eco không? Hay là thôi lấy Soundbreaker đi. Shining Archer cũng ngon à. Nói rồi, bây giờ tóm lại là Assassin nè, 3 bộ mà bạn cần phải để tâm. Bây giờ có nhiều bạn vô hỏi mình bây giờ thí dụ bây giờ chơi bộ nào mạnh, thì bây giờ mình nói thiệt luôn, bây giờ cái bộ nào mạnh là do cách bạn chơi thôi. Nhưng mà bây giờ thì cũng nói cho bạn biết là 5 cái bộ mà nó đang gọi là có tỷ lệ thắng cao nhất cái game này. Chỉ nói như vậy thôi. Những cái bộ mà có tỷ lệ thắng cao nhất game này là sao? Hunter, giả thú, Warrior, Knight, rồi bộ cái gì? Assassin Kira là 5 bộ có tỷ lệ thắng rất là cao. Và nó được gọi là kiểu như theo thời gian. Tại sao? Bộ giả thú 3 tuần gần đây đều nằm trong top 10 đội có tỷ lệ thắng cao nhất. Hunter 3 tuần gần đây đều nằm trong top 5 đội có tỷ lệ thắng cao nhất. Warrior thì tuần trước mới xuất hiện trong top 10. Knight thì 3 tuần gần đây đều xuất hiện trong top 10 hết luôn. Rồi có thể là những cái bộ khác, nhưng mà Assassin Kira đều nằm trong top 10 trong những tuần gần đây luôn. Đó là những cái bộ mà nó gọi là nó trường tồn trong những cái thời gian gần đây. Nếu như mà chưa có update mới thì những bộ này nó vẫn còn mạnh. 3 Hunter luôn. Trời, không nói nhiều. Vô bắt bài được liền, mình nói thiệt, vô nhìn bài được liền. Nãy giờ mình bỏ 2 con thỏ rồi. Nãy giờ là mình bỏ 2 con thỏ rồi mình không mua nha. Bây giờ nó ra 3 Hunter như vậy thì phải mua thôi. Hồi nãy thì chưa có. Nhưng bây giờ là phải bắt buộc phải chơi. Tại sao? Đi 3 Hunter dễ mà. Đó. Hunter là mình nói rồi, 3 tuần gần đây là đều nằm trong đội có tỷ lệ thắng top 10. Cao 10 đội có tỷ lệ thắng cao nhất. Không có lý gì mà bạn không chơi 9 Hunter hết. Không có lý nào bạn không chơi 9 Hunter hết. Rồi giả thú 3 tuần gần đây đều nằm trong top 10 hết. Không có lý gì bạn không chơi giả thú hết. Đúng không? Cho nên là bạn cứ bơm 2 bài đó thôi. Bạn hỏi bộ nào dễ thắng thì đó là những cái bộ dễ thắng đó. Tại sao? Người ta đi thắng được thì bạn sẽ đi thắng được. Mà cái thống kê này là thống kê xếp hạng gọi là top rank nha bạn. Top rank nha, chứ không phải là mấy cái gọi là nó thống kê toàn bộ đâu, chỉ ở top thôi. Đó là những cái bộ mà nó có tỷ lệ thắng cao nhất. Không có lý gì bạn không nên chơi. Có thể nói là chơi kiểu giống như là đâu phải chơi lúc nào cũng mạnh. Thì đúng vậy, nhưng mà nó cũng thể loại rớt vô theo kiểu là 4 trận thì không phải 5 trận thì cũng phải có 4 trận khỏe nha, chưa chắc gì đã thắng. Nhưng mà game này thì cắt cần gì phải thắng. Top 3, top 4 là cũng hơi tệ, nhưng mà top 2, top 1 là thấy ok rồi. Đâu cần phải trận nào cũng top 1 đâu bạn. Cho nên là leo xếp hạng vẫn ổn. Nhưng mà những cái đội này thì nếu mà bạn đi mà nó ngon á nha, xanh giai đoạn đầu, về cuối là bạn bơm không cỡ nào mà rớt ra khỏi top 4 được. Nó chắc cú dữ vậy luôn. Đặc biệt là 9 Hunter, bạn cứ nuôi 9 Hunter, nuôi phè giỡn thôi, không cần nhiều, nhưng mà phải có 6 Hunter sớm. 6 Hunter sớm xong rồi bắt đầu là lên được 2 sao. Nó cứ một bài vậy làm hoài. Nếu mà bạn chơi mà kiểu như mà bạn không chán á, là nhiều khi bạn chơi cảm giác chơi một bộ chờ hoài nó chán quá, chơi bài khác thua thôi. Cái đó thì chắc chắn rồi. Bạn chơi mà theo kiểu làm bài mà nó lâu lâu làm mấy cái bài khó, hoặc là làm mấy cái bài mà nó không nằm trong meta, thắng vẫn được nha. Không có nói là không trong meta là không thắng được nha. Xanh là thắng, không nói nhiều. Xanh là thắng, nhưng mà kể cả bạn có xanh nhưng mà không nằm trong meta, bạn gặp bằng một thằng meta xanh thì bạn cũng thua. Không? Rõ ràng phải không? Cái đó là rõ ràng phải không? 2 thằng đều xanh nhưng mà bài của bạn không trong meta, là bài của bạn có sức mạnh nó khoảng 7 điểm thôi. Còn thằng kia nó xanh nhưng mà nó 9 điểm thì nó phải ngon hơn bạn rồi. Không? Cho nên là cái đó phải chấp nhận, không thể nói được, không thể cãi được. Tại sao? Game nó có meta. Game bây giờ đa phần game nào cũng có meta cả. Đừng có nói tới mấy game hút máu. Mấy game hút máu thì là chúa tể của meta luôn. Tại sao? Cái con đó đang bán skin hay là đang bán con đó mà nạp cạc vô nhận con đó thì con đó khỏe. Đó, mà hết bán con đó rồi, bán con khác thì con này yếu lại. Tại sao? Làm gì? Dành sân khấu cho con tiếp theo tao đang bán.
Rõ ràng chưa? Rõ ràng chưa? Cái đó game hút máu là nó sẽ vậy. Anh em nào mà chơi game hút máu mà game mấy giờ thẻ tướng nè, hay là mấy cái game mà gọi là nâng cấp sao này kia đó, xếp đội hình đồ này kia đó, rất dễ bị tình trạng luôn là con tướng mới ra mở hòm nè, rồi quay rương hay làm cái gì đó thì con đó khỏe, hết sự kiện là con đó nó yếu lại để dành sân khấu cho con khác đó. Rồi nếu mà nhà phát hành muốn kiểu như mà muốn mở lại cái rương đó thì cái con đó nó mới mạnh lại. Cho nên là cái đó là bạn hiểu đi, game hút máu là chúa tể của meta luôn, là meta là sao nhà phát hành quyết định được nha. Còn mấy game mà không hút máu đi là sao, không cần đổ tiền. Giống như game này bạn chơi bạn nạp tiền với bạn không nạp tiền nó giống nhau, không khác con mẹ gì hết. Giống như Liên Minh cũng vậy, Liên Minh cũng vậy, nhưng mà nó sẽ có meta theo update, là từng update nó sẽ có những con tướng được búp và những con tướng bị nép. Con tướng bị nép thì nó sẽ yếu là cái chắc rồi, và nó kéo luôn cả cái đội hình đó nó yếu xuống luôn. Còn con tướng được búp thì trong khoảng thời gian đó nó sẽ mạnh. Tại vì việc mà cân bằng game á là không thể phải không, là làm cho một cái game nó bằng phẳng nhau tới giống như kiểu là một cái con đường bằng phẳng luôn, không có gồ ghề, không có con nào mạnh hơn, không con nào yếu hơn, con nào cũng như nhau á, là không thể. Bạn thấy Liên Minh không? Liên Minh ra đây nay cũng khoảng hơn 10 năm rồi đúng không? Hơn 10 năm rồi mà bạn thấy không, bạn coi giải đi, nếu bạn bây giờ bạn coi giải Liên Minh đi, mình thấy coi mấy thằng Hàn Quốc nó đánh đó, mà nói thiệt luôn á, đúng kiểu nó chơi chỉ có 10 con đó thôi, nó cắm đây 10 con rồi nó chơi 10 con thôi, là đổi qua thằng này cắm thì con này nó bích cái con này, thằng này bích con này rồi thì cái thằng kia bích con khác, nó chỉ đổi qua đổi lại những cái con đó thôi. Coi nó đánh trận BO5 mà mình nói thiệt luôn, không có một con tướng mới nào luôn, chỉ 10 con đó mà đổi qua lại thôi. Đúng kiểu là vậy luôn. Mà bạn biết cái kho tướng của Liên Minh đâu có ít, kho tướng Liên Minh đâu ít, cả 200 con tướng chắc cỡ vậy. Bây giờ không biết bao nhiêu rồi, chắc cũng nhiều lắm rồi. Mà bạn thấy không, khoảng 10 con thôi. Mình nói thiệt, giỏi lắm thì lâu lâu sẽ có một cái trận mà nó kiểu như nó thua bấy rồi, nó sẽ dùng một con tướng dị. Mà nói thiệt luôn, lúc mà nó dùng một con tướng dị á nha, là gọi là bình luận viên điểu này kia kiểu rối luôn, không biết nói kiểu gì. Tại sao? Ao meta quá mà đâu có biết nói gì. Có khi bình luận viên nói tao cả đời tao còn chưa chơi con này nữa. Kiểu vậy các bạn thấy không, thua, không thể cân bằng game được. Mà bạn biết là game ra 10 năm rồi mà cân bằng không được. Mỗi lần vô coi giải là chỉ khoảng 10 con thôi, 10 con thôi, rồi mấy con bị cấm giống nhau luôn mới ghê. Bên đây team A cấm 3 con này, hiệp sau bên team B cấm 3 con đó, rồi bên ngược lại tiếp tục vậy thôi. Cho nên cân bằng game là không thể. Cho nên cái việc mà bạn từ chối cái meta là bạn dở rồi. Cho nên con bài meta là bạn phải tận dụng, tận dụng triệt để cho mình. Cho nên là những cái bài mà mình gọi là đang chơi nè, hoặc là những cái bài mà mình khuyến khích các bạn nên chơi á, thì các bạn chơi. Còn các bạn đi những cái bộ bài dị á, thì bạn thua bạn ráng chịu nha, chứ mình không biết đâu á. Không biết đâu à. Tại vì nhiều khi những cái bài mà nó kiểu nó kinh điển phải không? Nó kinh điển là sao? Thí dụ như bây giờ nhiều bạn kêu mình đi full demon, đi được chứ, đi được chứ, mà xoay chú quỷ không có là ăn cất luôn. Không có full lên 3 thì cũng ăn cất luôn. Tại sao? Nó bắt buộc phải có những cái đó thì mới thắng được, còn không có thì thua. Còn bài người ta đi Hunter, thí dụ như bài người ta đi 9 Hunter đi, người ta đi phè phè thôi, con 2 sao thôi, còn con lên đủ là được. Không có thì người ta đi bài bình thường luôn, người ta vẫn win được. Người ta đi bài bình thường người ta vẫn win được, còn bạn là bắt buộc bạn phải có những cái đó. Cho nên là nó khó là ở chỗ đó đó. Mà bài của mình tại sao nó lại chưa lên 2 sao? Nó không lên 2 sao một cái nào luôn, mà một con nào lên luôn, không có con nào 2 sao luôn. Bài đen dữ vậy ta. Mà cũng không có 6 Hunter luôn. Bài này chết rồi. Trời ơi, không có tóc đánh luôn bạn. Hunter mà không có tóc đánh là chết nha. Mà nói thiệt, Hunter mà không có tóc đánh là gãy. Hay quá, có Trần Dần 2 ngon đấy. Không có tóc đánh thiệt luôn rồi, chết rồi. Chết, này nguy hiểm nè. Cái này rất nguy hiểm luôn. Lên được một con 2 sao rồi đó, nhưng mà chưa có 6 Hunter. Hunter nhiều chứ. Bây giờ ra cũng được nè.
Ra cũng là một con gọi là Hunter mà cũng được, mà không ra luôn, what the fuck, không hiểu được. Hơi đen nhưng mà thôi kệ, có Trần Dần 2 chắc là bắn được. Hồi Goblin này xanh đấy, này mà có mèo chắc giết nó quỷ diệt luôn á. Thấy nó 3 con 2 sao. 3 con 2 sao cho vô đùa các bạn. Không, Goblin này khỏe lắm. Nó có sao đằng trước nó tăng á. Bắn không chết được, không đủ đam, giết 2 con trước thì làm sao giết mấy con là sao. Không có Hunter luôn nha. Nhiều bạn không có Hunter vậy, bây giờ bạn chọn cách xoay. Ok, xoay, mình nghĩ xoay bây giờ một con Hunter chắc có, nhưng mà xoay xong rồi á là bạn có 6 Hunter mà bạn không có 2 sao, chắc gì bạn đã giết người ta, bạn đã thắng người ta đúng không. Mà bạn không thắng người ta thì sao, bạn mất đi cái lượng tiền đó, coi chừng là bạn tích lại không kịp với nó đó chứ. Cho nên là thôi mình bỏ qua, cho thua thì thua chấp nhận thua luôn, nhưng mà lấy 50 tiền rồi xoay. Chứ bây giờ mà kiểu như mà để nó đẩy thì đâu có mất nhiều máu đâu, trận nãy có mất nhiều máu đâu, cơ bản thôi. Mà bây giờ bạn lên 6 Hunter bạn cũng sẽ có thể thua như vậy. Bạn lên 6 Hunter bạn thắng được ok, còn bạn thua thì bạn banh xác nữa, vừa mất tiền mà vừa mất máu. Bây giờ chọn một cái thôi, là giờ tao chọn mất tiền hay là mất máu, vậy nó sẽ đỡ hơn. Còn bạn vừa mất tiền mà vừa mất máu là cũng hơi tục đấy, nên là bây giờ mình chọn mất máu không mất tiền, giữ tiền lại. Ok, mất máu gì ít mà 3 máu, ui đơn giản. 44 tiền nè, không có Hunter luôn nha. Không có Hunter thì bài này nó bị gọi là đẩy xuống rồi, chưa có 6 Hunter mà ra 3 tiền mà không ra nha. Mình có chọn con rái cá luôn mà cũng không ra luôn. Thôi không ra thôi. Không ra thôi, giận không thèm luôn. Giận rồi mấy tao giận rồi đó, làm sao làm cho bồ mình để còn có thể mà kiểu như mà nhìn mặt nhau, chứ bạn mà làm vậy là tôi không có vui đâu á nha. Hai thằng đầu bảng đang rất xanh, thằng 6 thằng 5 ngon đấy. Hai thằng này thì đương nhiên là vậy, mình chỉ cần húp một cái chuỗi của nó thôi là cuộc đời mình lên hương luôn. Này giả thú nè, thằng này giả thú là cái chắc luôn. Ok, đi giả thú mà có thể thằng này kẹp gấu assassin đi. Gấu assassin kẹp giả thú ngon lắm nha. Thế vậy chứ cái lượng sát thương của nó cũng kinh khủng á. Ok, thắng thằng này. Nhưng mà lại thắng ông cố này, hay thiệt sự luôn. Thôi kệ, mất cái chuỗi thua cũng được, nhưng mà có được 1 tiền thôi cũng ngon. Không có Hunter luôn mà bạn. Ây da, xoay cái có liền. Xoay cái có liền đó, 6 Hunter. Bây giờ thắng được hay không là còn phải nhờ vào cái gọi là còn phải nhờ vào nhiều thứ đó, chứ còn bây giờ là thắng hay không chưa biết nè. Nhưng mà con Siren này khá ngon, mình đánh giá con Siren bây giờ là 9 điểm luôn á. Vừa có đam vừa có sát thương luôn. Vừa có sát thương vừa có khống chế chứ nhầm. Vừa có sát thương vừa có khống chế luôn, cho nên là căng, rất căng luôn. Bắn đường lên này được, thằng này cũng có cũng bài cũng ghê đấy chứ, nhưng mà bài này ôi da. Khoan đã, bạn thấy không, cái con thầy tu nó gánh trận này, nha. Con thầy tu nó búp cái gọi là cái đó gọi là giống như con gì quên rồi. Cái gọi gì, gọi là từ chối tử thần. Mặc dù nó hết máu nhưng mình không chết. Nó hết máu nhưng mà mình không chết thì con đó rất là khó chịu luôn. Bây giờ lấy con nhện này cũng khá tăng, cho nên lấy con nhện cũng được. Mẹ, hiệp 15 này dám thua lắm nè. Hiệp 6 Hunter cũng đỡ hơn, là có 6 Hunter đó thì có cơ sở là thắng được hiệp 15. Chứ còn không thì thôi, cuộc đời này thì thôi, cho đi là hết luôn các bạn ơi, cho đi là hết luôn. Không, cái này chắc thắng được, nếu mà Siren hú được thì thắng được. Siren đủ mana, Siren hú được là thắng được. Hú được không ta? Hú kịp không? Kịp, hóa đá kịp. Không kịp nhưng mà vẫn ok. Có 2 con nhện con. Thấy 2 con nhện con vậy chứ được lắm nha bạn. Trâu à.
đỡ được 3-4 hit đó, chứ không phải giỡn đâu nha. 3-4 hit của con to đó. Trời đất ơi, tóc đánh đi. Lấy cái này luôn, thôi kệ, lấy cái dây chuyền luôn. Đây rồi, gậy gỗ, lấy cho cái cuốc luôn, hợp lý luôn. Chút xíu lên chùy máu, bắn cho nó hôi máu, cho nó ngon. Cái bùa bây giờ bạn nên lên nha. Bạn không biết bạn đi đội hình gì, mình không cần biết nha. Bạn không biết là bạn đi cái đội hình gì, mình chưa cần biết. Nhưng mà cái bùa đó thì bạn nên lên nha. Cái dây chuyền đó bạn phải lên, bắt buộc nha. Chứ bây giờ cuối ăn khống chế, bây giờ người ta hay dùng Tisu lắm. Tisu Nami á, 5 tiền của con Hunter á, tưng lên rớt xuống là cũng cả một thời gian rồi, mà hú nữa tùm lum hết. Cho nên cái bùa là bạn nên lấy, lên được cái bùa xịn thì tốt, còn không thì giữ cái bùa thôi là cũng ok rồi. Nói chung là cũng cơ bản rồi. Còn nếu mà lên được bùa xịn á, thì gọi là nhân duyên. Gọi là nhân duyên, làm sao đó bạn lên được cái bùa xịn thì ok. Còn nếu mà không lên được bùa xịn thì thôi, không sao hết. Không sao hết. Lên được cái bùa dởm là cũng ok rồi, ít ra là bạn cũng có khoảng thời gian được miễn hiệu ứng khống chế là ngon rồi. Là chứ về cuối là còn nhờ vào đó mà thắng. Trời đất ơi, vậy mà thua. Tục thật sự luôn. Tục thật sự luôn. Hai con mà cuối cùng để nó xoay anh Tiêu chết hết cả hai. Con Reaper 2 nó đam to vãi. Con Reaper 2 đam nó hơi bị to nha. Đam cứng ấy. Ghê đấy. Mà đam to dữ vậy ta. Xoáy một cái đau ghê chứ bộ. Mình cứ ngỡ là con Trần Dần sẽ không chết, nhưng mà không, chết chứ không thở. Chết chứ không thở nổi luôn mà. Được, ok. Ok, bắn nè. Cougar. Ôi thằng này đi gì? Ui, rồng. Nhưng mà chưa có 3 rồng. Chưa có 3 rồng, rồng 4 tiền biến hình. Ui, rồng 2 nha. Rồng 2 nhưng mà hình như thằng này AFK sao á. Ui da, bắn hú tốt. Hú vậy. Trần Dần bắn thì mày chạy đâu. Đất ơi, ok, 50 tiền, vừa đẹp. Up 8 thôi bạn. Lên con này 2 sao luôn, up 8 thôi. Hay là lên xoay 2 sao cũng ngon chứ. Bạn không xoay không có, nhưng mà phải lên 9 bạn. Mình đi 9 Hunter, bài này mình không đi xuyên rồi. Bài này mình không đi xuyên rồi, cho nên là mình đi 9 Hunter thôi. 9 Hunter này mà gặp Ngộ Không nó quýnh cho thì bể đầu luôn á. Chứ không giỡn đâu nha. Nhưng mà được có cái là mình có cái bùa. Thì cái con Trần Dần của mình á, nó sẽ nhận được cái nhận đam, nhưng mà nó không nhận hiệu ứng khống chế, là cái không nhận cái choáng của cái anh Tiêu Ngộ Không á. Cho nên nếu mà phản đòn, nếu mà 9 Hunter bắn knockback về sau là cũng thứ dữ rồi, là cũng khá ngon rồi. Có một ông vô hỏi mình là bây giờ làm sao để khắc chế cái đẩy lùi về sau của 9 Hunter. Thì mình nói thiệt luôn á, đã đẩy lùi của 9 Hunter rồi á thì không có cái gì ngon bằng Raider cả. Raider hoặc là theo kiểu là knockback thì kiểu cỡ đó thôi. Còn không thì đi xấu hóa đá, nhưng mà xấu hóa đá thì cũng chẳng ngon lắm. Cũng bây giờ thì xấu hóa đá nó đâu phải là giống như hồi trước đâu, nó đủ mạnh đâu bạn. Bây giờ nó cũng cơ bản là nó không còn mạnh như hồi trước nữa. Cho nên là nếu mà là mình á thì mình sẽ chọn Raider, để gọi là không nhận hiệu ứng nào luôn. Bỏ qua hiệu ứng hết luôn, hy vọng là có thể thắng được. Chụp lòng đồ, làm choáng đồ các thứ là ngon. Chứ còn bây giờ 9 Hunter bạn để nó xanh lè xanh lét rồi. 9 Hunter 3-4 con 3 sao thì bây giờ bạn kêu mình thắng nó kiểu gì? Thua. Thua nha. Bó tay. Làm gì khác được giờ bạn? Cái đó chỉ chịu thôi chứ sao. Chịu thôi chứ sao, phải không? Khá là căng thẳng chứ giờ. Chứ còn bạn hỏi mình là chú quỷ 3 sao về lay full đồ thì lấy cái gì khắc chế đi anh? Bạn hỏi như vậy chết mẹ mình rồi. Bạn hỏi như vậy thì trả lời kiểu gì giờ? Mình chỉ biết trả lời là thôi quỳ xuống đi bạn. Hay là nằm xuống đi, tận hưởng đi bạn. Lâu lâu cũng có cần phải có cảm giác. Quỳ xuống đi chứ thắng kiểu gì nữa bạn. Thua. Bây giờ chú quỷ ba đi.
Thì bạn nghĩ chú quỷ 3 cũng có khắc chế rồi ở nhiều nhiều bộ, nhưng mà nó là 3 sao mà nó full đồ, thì mình nghĩ nếu mà nó full đồ á, thì thằng nào thông minh chút xíu á, thì nó cũng lên bùa, nó lên giáp phai xoay, lên giáp xương, lên cái tóm lại là nó cũng tính hết tất cả các đường rồi. Nó lên vận mệnh, nó lên vĩnh hằng rồi cái gì nó cũng tính hết tất cả các đường mà nó có thể thua rồi. Cho nên nếu mà nó lên được tới đó thì những cái thằng mà thông minh thì nó cũng sẽ lên những cái mà cái trường hợp xấu rồi, thì tới đó thua không cỡ nào được bạn, không cỡ nào được hết. Không? Cho nên là bây giờ nó mà lên được tới đó thì quỳ xuống thôi, chứ mình nói thẳng luôn, mình mà lên được chú quỷ 3 rồi thì không có thua nha, không có thua được. Thua kiểu gì? Mình chắc chắn là mình sẽ tính đủ mọi đường hết. Bây giờ chú quỷ 3 vẫn có thể nhận hiệu ứng khống chế, sốc đam chết các thứ các loại ha, có thể nhận câm lặng, không ra được kỹ năng thì không có đam ha. Lên bùa liền, bùa xịn thì tốt, giáp xoay xịn chắc chắn là gây được sát thương với lại hồi máu, đúng không? Rồi lên được giáp xương, mình nếu mà chú quỷ á nha, mình lên giáp xương, mình lên giáp xương, còn nếu không á thì chú quỷ á bạn lên cái búa xịn, cái rìu cũng được, nhưng mà mình sẽ lên giáp xương. Tại sao? Mình thích tăng tốc đánh và giảm tốc đánh đối phương vậy á, phòng thủ luôn. Còn cái rìu ok, cái rìu ngon, nhưng mà cái nội tại của chú quỷ là bạn biết là nó đã đánh lan rồi. Cho nên là cái rìu hỗ trợ thì cũng ok, nhưng mà cái búa thôi cũng đã là quá tuyệt vời rồi, đúng không? Cho nên mình nói thiệt, cái đó pha đó mình lên 6 món thủ luôn, mình chẳng lên món công nào luôn. Ngộ không lấy, ngộ không lấy nhưng mà không xài nha bạn. Ngộ không lấy mà không xài, đố bạn tại sao không xài? Bảo đảm có nhiều ông không biết lắm á. Bảo đảm có nhiều ông không biết lắm luôn á. Và còn có một số ông vô nói ngộ không tay dài nha, chết liền, chết liền. Đời, ngộ không tay ngắn nha bồ, biết là nó đánh xa đó, nhưng mà nó không phải tay dài nha, nó là tay ngắn nha. Ngộ không đánh nó xa hơn, thí dụ như mấy con mà đánh gần á là nó sẽ đứng cách mục tiêu 1 ô để nó đánh, là con tay ngắn đúng không? Con ngộ không thì nó có thể nó có cây gậy nữa, cho nên nó đứng cách mục tiêu 2 ô nó vẫn đánh trúng nha. Cho nên là ngộ không mặc dù nó đánh xa nhưng mà nó là tay ngắn nha bạn. Nhiều bạn hỏi xác định tay ngắn tay dài để làm gì? Đâu, khác biệt chứ. Tay ngắn á, thì người ta dùng rìu cuồng chiến, còn tay dài người ta dùng nỏ thần cái đó khác biệt khác đó là một trời một vực luôn á, chứ không phải giỡn đâu nha bồ. Nhiều ông nói khai xác biệt, gọi là xác định để làm gì? Được khác nhiều chứ, xác định để làm gì? Xác định để xếp đội hình nữa chị. Tay dài người ta xếp khác, người tay ngắn người ta xếp khác, tay ngắn 2 ô như ngộ không người ta xếp khác nữa chắc gì đó không. Mình còn phải tính ra cái kỹ năng của ngộ không nó đập cái hướng nào nữa kìa. Thí dụ như bây giờ con già 4 tiền đó, con phép 4 tiền đó, con phép đó nó chưởng vô chỗ nào mà đông nhất, thì cái đó thì bạn hiểu đi, là bạn để đội hình ở đâu thì nó cũng sẽ chưởng vô những cái chỗ mà đông tướng địch nhất. Thì phải xếp đội hình làm sao để làm gì? Nó chưởng vô cái chỗ đông nhất, nhưng mà nó phải lém miếng ngay chỗ cái chỗ ít á. Nó phải gọi là nó ít ra nó cái đối phương xếp đội hình bên trái đi, thì bạn để con già bên phải là vì nó chưởng một cái đường chéo, hy vọng là nó sẽ lẹm một miếng ngay chỗ mà cái con tướng nào đó bạn cần, đúng không? Đó, bây giờ chúng ta có 9 Hunter nè. 9 Hunter vậy thì cũng ok rồi, nhưng mà hàng tăng hơi phèn. Hàng tăng hơi phèn, 1 sao không không ăn thua phải không? Không ăn thua, mình sẽ lấy con Shining Archer Assassin. Đúng rồi, con Shining Assassin này sẽ kết hợp với lại team này khá là ngon. Còn không thì Sarek Lancer cũng được, nhưng mà Sarek thì nó là hên xui, ra con nào được thì ra con nào dùng con đó, không nói nhiều. Bắn knockback nè, đó knockback nè, sướng chưa? Sướng chưa? Ôi thiếu đam quá. 9 Hunter mà vẫn thiếu đam không? Cái team này nói đúng ra là thiếu tốc đánh quá, không gây đủ đam. Chứ còn coi team này thì không thiếu đam. 9 Hunter mà thiếu đam kiểu mẹ gì, với lại hàng tăng nó phèn. Hàng tăng nó phèn cho nên là chưa có tăng đủ thời gian để hàng sau nó thắng. Thí dụ giống như giờ vậy nè, có những cái con bài á, đam của bạn là đam DPS. DPS là sao? Là nó là đam per second, là đam theo thời gian. Là bạn cần phải có thời gian để nó gây được cái lượng đam lớn
thì cái con đó phải đi với những con tăng cứng. Còn có những cái con mà đam AOE là đam diện rộng, mà cái đam diện rộng đó thì thường là kỹ năng sốc đam là nhiều, thì những cái con đó nó phải có một cái hiệu ứng tốt để làm gì, nó ra được kỹ năng nhanh, búp mana hay bất cứ thứ gì mình không cần quan tâm, nó tăng sát thương lên thì cái con đó nó sẽ mạnh hơn. Nó chẳng cần tăng đâu, tại vì nó trưởng cái là nó lấy tiền luôn mà, nó trưởng cái lấy tiền luôn mà, nó cũng chẳng cần tăng đâu. Nhưng mà nếu mà có tăng thì tốt, thì nó có thể trưởng được lần 2, ý là vậy. Chứ còn mà cái việc những cái con đó cần tăng thì mình thấy cũng chẳng cần lắm. Nếu mà nó đủ đồ rồi thì nó một phát lấy tiền. Đao quỷ lấy cái nỏ thần luôn. Nhưng mà bây giờ chúng ta chuyển đồ cho con này để chúng ta lấy người lùn nha. Chúng ta chuyển đồ cho con Agency Ranger để chúng ta lấy 2 người lùn. Chứ bây giờ để cái nỏ thần vô con Trần Dần thì quê, không có người lùn đâu nha, không có kích hoạt được. Mà không có kích hoạt được thì làm gì? Không, mình phải kích hoạt người lùn lên thì nó mới khỏe. Tại sao? Người lùn nó có cái hay là vậy nè, bắn thì nó bắn những con xa với lại yếu máu, là nó bắn ra hàng sâu đối phương, các bạn hiểu không? Nó bắn, nó móc lớp ngoài sâu tới, nhưng mà nó bắn càng xa thì nó gây đam càng to. Là mày đứng xa tao thì tao bắn đau hơn, mày đứng gần thì tao bắn ít đau hơn chút đó, kiểu vậy. Cho nên là nếu mà con tay dài thì lấy bộ người lùn là rất là hợp lý luôn. Nhưng mà trừ khi đối phương là những con gọi là xà vô rất là mạnh, đặc biệt là assassin, thì bỏ bộ người lùn đi dùng. Tại vì lấy bộ người lùn là chết chắc. Cho nên là những con mà team mà nó xà vô mạnh đó thì bỏ bộ người lùn đi, để nó bắn những con gần nhất tốt hơn nha bạn. Ok, cái đó là gọi là chia sẻ nhỏ thôi. Anh em nào chưa biết thì biết thôi. Chứ còn mà bây giờ bạn mà lấy bộ người lùn xong rồi á, nó gặp assassin á, assassin nó quýnh bạn bể đầu đó. Bạn cứ hiểu vậy thôi đó. Bây giờ chính xoay thôi chứ, xoay đỏ tisu luôn mà, ngọt nước, hay quá. 2 cá luôn. Bây giờ thích thì đi 4 cá cũng được nè. Bây giờ thích thì mình đi 9 hunter 4 cá. Bây giờ để nè, mình đưa đồ cho Siren nè, đưa đồ cho Siren nó bắn cho bạn xem. Siren bắn là ngon lành luôn, đam to, có hiệu ứng khống chế luôn nha. Nhưng mà con này nó hơi tù một cái là biết sao, nó chưa có cái hồi mana nào hết. Team trận này mình không có lấy hồi mana, cho nên nó hơi tục. Chứ còn không, con Siren này rất là tuyệt vời luôn, một mình nó cân tim luôn nè. Bắn nè, đó, Siren bắn tốt không? Đam ghê lắm nha bạn, đam hơi bị ghê luôn á nè. Chết chưa? Chết chưa? Gãy lên. Trời đất ơi, ghê. Lấy tốc đánh cho Siren luôn. Con này 0.9, trận này cũng thiếu tốc đánh lắm, nó cũng không ngon đâu. 0.8 trận này hơi thiếu tốc đánh chút xíu, nhưng mà thôi kệ, cũng được bạn, cũng được. Cỡ này chắc là ok rồi. Shining Assassin nè, bài này up 10 để con Shining 2 vô là cũng gọi là chúa tể luôn á. Con Shining nó hay ở chỗ là cái gì không? Nó có cái siêu. Cái siêu đó nó sẽ giúp cho mình cả vấn đề luôn bạn. Cái siêu nó sẽ giúp cho mình phòng thủ đồ này kia cũng ghê lắm ạ. Cho nên là cái chúng ta cần phải có cái 19 hunter để búp thôi, búp cho nó một cái lượng sát thương với lại cái lượng mà gọi là đánh knockback á. Rồi còn cái trâu chó thì con Shining nó tự làm được. Mà con Shining này nếu mà bạn chơi theo cái dạng đưa sát thương á thì cũng ngon. Nhưng mà nếu là mình á thì mình sẽ đưa theo kiểu là like một món sát thương thôi, còn nhiêu là chúng ta lấy phòng thủ là hợp lý. Cỡ vậy phải không? Mình cũng không cần phải lấy sát thương nhiều đâu. Tại vì chính Hunter có sát thương lớn rồi. Chủ yếu là bây giờ nếu mà được cái tốc đánh thì tốt, còn không thì chúng ta... Ôi, thằng kia mất chuỗi hả? Ngon nha. Mất chuỗi thì đưa tiền cho tao, vậy tao để con này vô nữa thì mày chạy đâu? 10 con luôn, mày chạy đâu? Bây giờ tách đội hình ra chút xíu nè. Tách đội hình ra chút xíu, chúng ta gọi là chia 3 phân đoạn để Siren ở chính giữa bắn cho nó được nhiều. Tại Siren nó bắn là nó tia mà. Hợp lý không? Rồi, vậy là ngon rồi nè.
Không, con Siren vẫn gánh được. Siren 3 thì chưa dám lên, tại vì 4 tiền 3 sao đâu phải dễ. Ui da, ui da, Goblin à, căng nha. Goblin thì sao? Hú nè, hú nè, Goblin bắn bệnh luôn nè chứ. Goblin hả mày? Goblin nè, Goblin nè. À, ông cha này nuôi Venom rồi. À, ông này nuôi Venom rồi, chắc là xoay không có 5 tiền cái gì đúng không? À, xoay không có 5 tiền cái gì. Trời đất ơi, bạn cứ hiểu đi. Goblin mình là chúa tể đây nè. À, mình nói thẳng với bạn luôn, mình cũng chẳng giấu giếm gì hết. Mình chơi Goblin với các bạn á, mình nói thẳng luôn, cái game này không có thằng nào chơi Goblin nhiều bằng mình hết. Tự hiểu đi. À, mình đã từng có một mùa mà mình chơi 100 trận thì 70 trận là Goblin. Đó, cho nên mình chơi Goblin rất là nhiều. Cái việc mà xoay 5 tiền đối với mình đó là mình gọi là trải qua hết rồi. Gọi là cây đắng ngọt bùi, mình trải qua hết luôn rồi. Có những cái lần mà mình từng nhớ luôn không? Những cái trận từng nhớ luôn là level 10 nha. Mình lúc đó là mình xoay 80 tiền. Không có một bóng 5 tiền nào của Goblin luôn. 80 tiền level 10, level 10 là đẳng cấp nhất rồi để có thể mà xoay được 5 tiền rồi. Nhưng mà không có là không có nha. Cái pha đó về chỉ có một cách là sao bạn biết không? Chuyển đi ngược về đi Kira thôi. Chỉ có cỡ vậy thôi. Chứ mà bây giờ xoay 5 tiền lúc đó càng xoay càng chết, càng xoay càng chết. Tại sao nó dướng vô cái tình trạng đó rồi là bạn tự hiểu đi. Bạn hiểu đi. Nó không chạy được. À, thằng này có bơm rồi, được. Đó, cho nên là mình nói rồi, có mình trải qua hết rồi, cay đắng ngọt bùi. Có những khi mà level 8 khỏi cần xoay nó cũng ra bơm nữa. Rất là ngon. Có những khi mà level 10 luôn á, xoay hết tiền luôn á, cứ hết tiền bán hết con này tới con kia để xoay, nhưng mà không có là không có nha. Mà đặc biệt quan trọng là cái thời khắc mà cái lúc mà chưa có 6 mét á, cái 6 mét mà nó xoay 5 tiền như bây giờ á thì nó còn đỡ nha. Hồi trước á là bạn phải có 5 tiền theo kiểu là xoay chay á. Trời đất ơi, kiếm một con 1 sao đã khó rồi mà muốn thắng thì phải 2 sao nha. Muốn thắng thì phải 2 sao. Trời ơi, lúc đó nó xoay đúng kiểu là xoay đổ mồ hôi hột luôn á. Ôi, nhưng mà ông này đi rồi. Đâu đấy? Ông này đâu đấy? Siren bắn tốt thật. Siren bắn tốt. Ồ, Shining Assassin luôn nè. Bán ngộ không đi chứ để làm gì. Mình sợ đối phương lụm ngộ không. Ngon. Đưa hết đồ. Đưa hết đồ cho con Shining Assassin đi. À không, khoan đã, từ từ nha. Mình lấy cái này đi, mình đưa đồ tăng cho Shining đi. Giữ lại cái đồ đam cho con Siren đam chơi. Ok. Được liền chứ, đúng không? Ngon lành. Ok. Tisu là Tisu 2 đi em ơi. Ủa, máy bay mà lụm máy bay luôn. Máy bay cũng tốt. No. Ghê vậy. Trần Dần. What the fuck. Trần Dần xịn đấy. Nè, để coi coi. Mua con này vô. Nè, bắn nè. Siren hú tốt không? Siren hú chưa hú nữa. Hồi mana chậm quá. Trận này mình không lấy hồi mana hơi tệ. Rồi sao đỡ? Sao đỡ bạn? Sao đỡ? Sao đỡ được? Sao mà đỡ được? Ok. Canon cũng ngon. Trận này đi Canon cũng khá ngon. Nhưng mà để coi coi. Trần Dần. Đó, có Trần Dần luôn. 3 sao luôn. Nếu mà 3 sao thì sao nhỉ? Rồi giờ up Trần Dần 3. Chúng ta up Trần Dần 3 để làm gì? Chúng ta lấy đồ đưa cho Trần Dần hết luôn. Nhưng mà chúng ta không lấy nỏ thần đưa cho Trần Dần thôi. Chúng ta lấy hết qua. Chúng ta lấy đồ của con Siren đó, chúng ta đưa hết qua luôn. Nhưng mà chúng ta đổi lại cái nỏ thần thì đưa cho con Shining Assassin. Còn cái súng thì đưa ngược lại cho con Trần Dần. Đó. Cơ bản là đổi đồ đam cho nhau. Đó. Vẫn kích người lùn nha. Vẫn kích người lùn nha bạn. Nhưng mà Trần Dần 3. Trần Dần 3 người máy của mình là bắn tốt lắm. Trần Dần 3 người máy mình bắn rất ok luôn. Còn con Shining bên kia thì tha hồ mà farm. Ôi da. Ôi da. Ôi da. Ôi con Kira khỏe thế. Ông này nuôi được Kira rồi hả? Đâu? Tao mày chơi nè. Mình nói rồi, con này trâu à. Đó. Giờ trâu à. Đam thì chính Hunter lo được.
Đam thì chính Hunter lo được, chủ yếu là bây giờ cái tăng nè, đó thấy chưa, mình có mẹ con này đồ tăng nhưng mà lại không có hồi máu, hơi tục. Phải như con này mà lấy thêm cho nó một cái chén thánh nữa, đưa cái chén thánh cho nó là ngon. Ui, không có Kira nha, hình như ông này không có đi Kira thì phải, không, nhưng mà không có đi Kira sao con này mạnh vậy được? Không, vậy là có Kira chắc là đi sử dụng một con nào đó cầm đồ Kira rồi. Có thể một con nào đó cầm đồ Wow nha bồ, tục đấy. Một con nào đó cầm đồ Kira rồi, chắc có thể, chắc vậy. À, đi 4 Warlock hả? Một con nào đó cầm đồ Kira để rồi. Đâu? Ông này không có đi 4 Warlock nha. Bài cứng đấy. Không, nhưng mà mình để qua vậy thì mình khắc chế, miễn là con Trần Dần mình đừng chết là được. Con Trần Dần đam chính mà, miễn là con Trần Dần không chết là ok. Ông này nuôi mèo, trời, sát thương chuẩn hả? Ý là giờ này lấy sát thương chuẩn giết mình hả? Sai lầm rồi. Tại anh cha này không lên được 5 tiền cho nên ông cũng hơi đuối. Không, Trần Dần 3 này 0.7 tốc đánh vậy nó bắn bệnh luôn á chứ, ở đó mà nãy bên kia bị gì á nó không bắn được, chứ bây giờ bắn là quải luôn nè. Xạo hả? Nè đó, Trần Dần bắn nè, đứng bên đây nóc, ôi liên tục chưa, liên tục luôn nè, thở đi bạn, thở đi nè, thở đi, trời ơi. Ok anh em đang xem, để lại cho mình một like. Ai chưa bấm nút đăng ký thì bấm nút đăng ký ủng hộ channel mình. Nhớ comment bên dưới anh em sẽ được thả tim. Tham gia nhóm bài đàn Hama Gaming trên Facebook để trò chuyện tất cả mọi người nha. Cảm ơn mọi người. Cảm ơn anh em đã đăng ký hội viên cho mình, và những bạn chưa đăng ký hội viên có thể ủng hộ mình một gói đăng ký hội viên nha. Rồi, bye bye mọi người. Chúc mọi người chơi game vui vẻ nha. Rồi, thank you mọi người. Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.